Thông thường là một cái xe thì có mấy người đi chị nhỉ? Mấy học sinh cả trường. Một cái xe đưa đến trường ấy. Cái đấy nhìn trả lời đi. Một xe là có 2 người đi ạ, một lái xe với lại một monitor. À đây, có monitor nhưng sao lại quên được cháu ở đấy nhỉ? Khi vào một ký số là ký giấy tờ nhận cháu. Thấy bảo là tưởng là này, còn tưởng là gia đình có cho nghỉ việc nghỉ học à? Mãi sau phát hiện đúng không? Khi cháu đến lớp ấy thì sao lại không kiểm tra nhỉ? Có kiểm tra thì có điểm danh trên cái sĩ quan của trường ấy. Có không có đến lớp. Không đến lớp. Vâng ạ. Ừ. Thế thì sau đó thì mình mới đến chiều mới phát hiện là cháu quên trên xe. À đây. Thế là bình thường là những trường hợp là những bạn học sinh mà không đến lớp này nhà trường không gọi gia đình, không gọi người giao các bạn đến nghỉ luôn. Mình cũng tại sao trường hợp sáng này? Thế là trách nhiệm này là thuộc về là cái giáo viên kiểm soát đấy hay là thuộc về cái giáo viên đứng lớp? Giáo viên đứng lớp có liên lạc báo lên hệ thống của nhà trường Thế là do bạn giáo viên hệ thống? Hay là do có báo lên hệ thống là báo gì báo không? Vâng mà. Còn cái khi xuống xe là mấy đến chiều thì mấy giờ phát hiện cháu trên xe? Thì lúc đấy khoảng 4 giờ hơn, 4 giờ hơn thì bắt đầu là chuyến xe bắt đi về, xe buýt về nhà đấy ạ. Đấy thì là em thì em không phải là người trực tiếp phát hiện ạ. Đấy thì lúc đấy em nghe mọi người báo đến là có cái trường hợp như thế xảy ra, thì em chạy ra và em cũng không được nhìn thấy tận mắt ở cái lúc xe nó như thế nào. Em thấy là lúc đấy là bê vào trong cái bên phòng y tế, thì bên em với lại các cô y tế với một phụ huynh nữa, mọi người là làm các bệnh khác để hô hấp cũng như là hà hơi thổi ngạt cho con. Đấy. Và sau đó em ngay lập tức thì gọi mình 115 để đưa các con vào đây và ngăn cách đưa đây. Khi hồi lúc ấy cháu còn thở? Em sờ vào cái độ em phải test gọi điện các thứ thì là hai cô y tế là cô hấp cho con ở lúc đấy ạ. Thì em khi là người trực tiếp rồi đấy. Nếu tính cái thời điểm mà từ lúc mà xe đến mà vào lớp học ấy, đến cái thời điểm mà đến khi phát hiện cháu khoảng bao tiếng? Xe vào trường lúc đấy là tầm khoảng 7:30 là xe đã đến. 7:30. Chiều thì mấy giờ phát hiện nhà cháu trên xe? Khoảng lúc 4 giờ 15 là bắt đầu xe đi. Thì em thấy báo lên em cái vấn đề đấy. Thì em chạy ra. Thế thì ra chạy ra là thấy cháu trên xe luôn. Em không nhìn thấy ở cháu trên xe, vì em chạy lúc đấy là đã bế cháu vào trong cái y tế rồi. Thì em chạy thì em đi giám sát xung quanh trường với anh. Thì em chạy ra thì em nhìn thấy là cháu đang bế vào trong phòng y tế rồi ạ. Vậy là trước khi đưa đi cấp cứu thì là cháu có còn thở không? Cái đấy thì là lúc đấy là các bạn đang hô hấp nhân tạo với lại là hô hấp nhân tạo với lại cái gì nhỉ? Sơ cứu lồng ngực các thứ đấy, thì là em không phải là nhưng mà cái nhân viên y tế có báo lại là cháu còn thở hay là cháu đã tắt thở ngay những giây phút đấy rồi? Nhân viên y tế người rất là cứu lên. có báo xong là cái vấn đề đấy em ngay lập tức gọi điện cho bố cho mẹ rồi là liên lạc với 115 để gọi xe, liên tục gọi xe để không đến nơi. Còn em cũng phải gọi điện cho bố mẹ xem là như vậy có nên là dừng xe của trường hay là đánh xe của để đồng thuận người bố mẹ của gia đình ấy. Thì em gọi điện và đưa con đến đây ngay từ cái lúc đấy rồi. Cô giáo cho xin cho tên tuổi và chức danh của cô. Em là Thương ạ, em là Mai Thu Thương. Em thì phụ trách vấn đề liên quan đến hành chính của trường ạ. Vậy là có nghĩa là cháu ở trên xe 9 tiếng đồng hồ, hơn 9 tiếng đồng hồ đúng không? Bắt đầu từ 7:30 mà cho đến 4:30 là hơn 9 tiếng đồng hồ rồi. Đấy mà xe đấy là xe bao nhiêu chỗ? Xe ship 16 chỗ à? Xe ship mình. Thế là nhà trường là bình thường là có bao nhiêu cháu trên một xe? 15. Thế là lúc mà phát hiện là cháu ngồi ở cuối hay là ngồi ở đâu? Dạ. Lúc phát hiện em lúc đấy là em không ở đấy anh ạ. Thì vâng ạ, em không ở đấy, em chỉ gọi điện và sao em đi và từ đấy giờ em ra đây với con từ lúc đấy đến giờ đấy ạ. Gia đình là hơn 4 giờ để báo với mẹ nó gọi cho bố đó, thì đến đây là con cháu đã mất rồi. Tức là bác sĩ tất cả là đưa cháu đến đây xong giải quyết xong xuôi mọi chuyện rồi, cháu ở đây rồi bắt đầu mới gọi cho mẹ nó. Nhà cháu là đi từ đâu? Nhà cháu nó ngay chỗ U Đích, ngay chỗ đầu Trần Duy Hưng. Ngay chỗ U Đích. Bao nhiêu cây ạ? Chắc khoảng mấy cây thôi, khoảng 3 cây thôi. Mà nếu như 11 học sinh như thế thì kể ra là xuống là 2 phụ xe. Thì khi vào phải có một cái số danh sách của cháu nó. Nếu như cháu nó không đến trường là phải gọi cho bố mẹ nó. Bây giờ một cái trường quốc tế mà bây giờ nộp hàng mấy trăm triệu một năm như thế này mà đưa đón học sinh mà con người ta bỏ thế. Bước đầu thì mình thấy lái xe là giải trình thì nhà trường giải trình thì mà mình là tại sao không để quên không? Thì bây giờ đây là đang nghe bên phía của một nhà trường nói là cháu để quên nhưng còn chưa biết là cháu nó bị tác động mất như thế nào.
họ không nói từ sau. Chứ còn để mà hai ông lái xe thì không thể quên được một cháu của tôi ở trên xe như thế được, không bao giờ quên được chứ. Vì nó không còn chỗ nào cái xe transit này để chui được xuống dưới gầm ghế.